Mấy đứa trẻ cho định bụng, chút giận cho bạn của mình, nên kéo đến tìm cô bé tính sổ. Cứ ngỡ cô bé sẽ bị dọa cho khóc thét. Không ngờ chính tụi nó lại bị xử lý. Kêu la thảm thiết. Tô Đường xoay xoay cổ tay. Ngay khi thằng bé kia chạm vào vai mình, một tiếng bộp, cô bé đã quật ngã nó xuống đất. Đám trẻ trâu còn lại thấy cảnh này, sợ đến mức lùi lại một bước. Đứa nhỏ tuổi nhất thì mồm há hốc ra như muốn nuốt trọn cả của trứng. Mày dám động vào tao? Mấy đứa trẻ nhìn thấy cảnh này, đứa nào đứa nấy lấy tay che mắt lại. Chỉ nghe thấy một tiếng bịch. Thằng bé đó lại một lần nữa bị Tô Đường quật ngã. Lần này rõ ràng là nặng hơn lần đầu nhiều. Nó nằm bẹp dí, mãi không lết dậy nổi. Đám trẻ trâu thấy vậy lại lùi thêm bước nữa, ánh mắt đầy vẻ không thể tin nổi. Mấy người làm tôi sợ rồi đấy. Bây giờ phải xin lỗi tôi ngay lập tức. Tao liều với mày. Tô Đường liếc nó một cái. Thằng bé chân nọ đá chân kia, phịch một cái, nó quỳ rạp xuống trước mặt Tô Đường. Tiểu ma đầu, không xin lỗi sao? Tô Đường nhặt một viên đá bên cạnh lên, tiện tay bóp một cái, viên đá bỗng chốc biến thành tro bụi. Đám trẻ sợ đến ngây người. Sức mạnh thật đáng sợ. Thấy cảnh tượng đó, cả lũ vội vàng xin lỗi Tô Đường. Bọn tớ xin lỗi. Biết sai mà sửa, thế mới là trò ngoan. Mấy đứa trẻ trâu ức chế đến phát điên. Cái thằng cao to hơn một chút, định thừa lúc Tô Đường không chú ý sẽ dạy cho cô bé một bài học, nhưng lại bị Tô Đường đá thẳng vào đầu gối, rồi bị tóm tay quật ngã qua vai. Bồi thêm 2 cú tác động vật lý, đám trẻ còn lại ngơ ngác hoàn toàn. Định thần lại là bắt chân lên cổ mà chạy. Tiểu ma đầu, mày cứ đợi đấy. Đợi thì đợi. Đến một lần là xử một lần, trọng sinh một đời. Ta không để bất cứ ai bắt nạt mình. Có điều không ngờ cái đứa tên Tiểu Khê đó tâm cơ cũng sâu thật. Bản thân không ra mặt, lại tìm mấy đứa này đến gây sự hộ. Chập chập chập. Lợi hại thật đó nhóc con. Chào chú đi nào. Công phu này của cháu là ai dạy vậy? Giỏi thật đấy. Đến cả đám nhóc con tinh nghịch này đều bị cháu đánh chạy mất. Thú vị thật. Là ông ngoại dạy cháu à? Thực ra là sư phụ kiếp trước đã dạy cho con bé. Sư phụ cái gì cũng biết nhưng mỗi thứ chỉ biết một chút. Sau này nhờ tự mình lĩnh hội, thân thủ của con bé còn tốt hơn cả sư phụ rất nhiều. Ha ha ha, thú vị đấy. Mấy thằng nhóc ở khu tập thể này không dễ chọc vào đâu. Cháu phải cẩn thận đấy. Cháu cảm ơn chú. Cháu sẽ cẩn thận ạ. Đến một đứa đánh một đứa, đến một đôi thì đánh cả đôi. Nghe thật khí thế. Chú ấy bật cười ha hả. Cái con bé này thật là đáng yêu quá đi. Xem ra sau này khu tập thể sẽ vui lắm đây. Ngày tháng của mấy tên tiểu bá vương này có lẽ sẽ không còn dễ dàng nữa rồi. Con bé thú vị thật. Sau này cháu cứ gọi chú là chú Ngô là được. Chú sống ở tòa nhà phía trước. Nhà chú có một người chị. Hôm nào chú bảo chị ấy sang chơi với cháu. Thật không ngờ con gái của trên Tư Đình lại thú vị đến vậy. Là mình muốn bắt về nuôi ghê. Ba anh em nhà họ Tô vừa bị ăn một trận đòn như tử. Anh cả Tô Thần mắt thâm quầng như gấu trúc luôn rồi. Tô Phản Nghĩa vừa về đã thấy 3 thằng nhóc con đứng xếp thành hàng với cái bộ dạng thảm hại xui xẻo này. Ha ha ha, nói xem nào, ai đã đánh các con da nông nỗi này? Trần Thục Trinh thấy mấy đứa con trai như vậy, đặc biệt là Tô Thần, bà cảm thấy hơi sót, nhưng lại bị Tô Phản Nghĩa ngăn lại. Nên cho mấy thằng nhóc này một bài học, để chúng biết trời cao đất dày là gì. Trần Thục Trinh không cãi lại được Tô Phản Nghĩa. 3 đứa trẻ này đúng là nghịch ngợm quá thể. Nếu để bố biết mình bị một con nhóc vắt mũi chưa sạch đánh cho ra nông nỗi này thì đúng là xấu hổ chết mất. Chỉ là vô tình bị ngã thôi ạ. Chuyện là như thế nào? 2 đứa con út nhìn anh cả với đôi mắt cấu trúc kia, nhìn kiểu gì cũng thấy thật nực cười. Nhất thời không nhịn được mà bật cười thành tiếng. Tô Thần lườm 2 đứa em một cái. 2 đứa nhỏ cúi gằm mặt xuống.
tay nắm chặt, coi như chưa nhìn thấy gì. Cũng chẳng biết chuyện gì luôn. Nga cũng có kỹ thuật đấy nhỉ. Hai cú đấm này chuẩn xác thật, trông y hệt cấu trúc. Giờ các con biết thế nào là núi cao còn có núi cao hơn chưa? Tô Nam và Tô Bắc tuy không bị ăn đòn, nhưng quần áo trên người cũng rách tươm do ngã. Đó là do lúc bỏ chạy vì quá sợ hãi nên mới té. Sợ rằng tiểu ma đầu kia sẽ đuổi theo, rồi xử đẹp cả bọn luôn. Thôi, ăn cơm nào. Tô Phản Nghĩa cũng không hỏi thêm con trai lớn nữa, bảo mấy đứa đi thay đồ rồi rửa tay. Ăn xong cha sẽ dẫn các con đi gặp một em gái nhỏ mới đến khu tập thể hôm nay, trông đáng yêu cực kỳ. Đáng yêu hơn các con nhiều. Các con mà thấy em ấy chắc chắn là sẽ thích ngay. Nhưng cha dặn trước nhé, không được bắt nạt em đâu đấy. Em ấy còn nhỏ hơn cả con nữa hả cha? Em ấy kém con 1 tuổi, phải gọi con là anh. Tô Bắc thấy hơi tò mò về cô em gái này. Cậu bé nhỏ tuổi nhất nhà nên rất muốn làm anh. Hơn nữa cha còn bảo em ấy mềm mại đáng yêu lắm. Tô Bắc lúc này vẫn chưa hề hay biết cô em gái mà cha khen là mềm mại đáng yêu kia lại chính là nữ ma đầu đã đập chúng, đến mức phải bỏ lăn bò càng về nhà lánh nạn. Ăn xong em cũng qua đó xem thử, sẵn tiện mang ít rau sang. Dưa chuột trong vườn chín nhiều rồi, mang biếu một ít. Em cũng thấy tò mò về đứa trẻ đó. Anh này, anh thấy vợ của Tư Đình có dễ gần không? Nghe nói vợ trên Tư Đình là tiểu thư nhà tư bản. Chẳng lẽ lại giống với nhà của tham mưu trưởng Cố sao? Không đâu. Em nghĩ nhiều rồi. Vợ của Tư Đình cũng khá ổn, trông có vẻ rất dễ chung sống. Chắc em với cô ấy sẽ nói chuyện hợp đấy. Thật không? Nhưng em nghe bảo Tư Đình, cô vợ này hồi ở thành phố đã có người thầm thương. Liệu có thể yên tâm tùy quân không? Với lại em nghe nói hôm nay Diêu Thục Hồng cũng đến thị bộ. Hai người này chật. Trong khu tập thể ai mà chẳng biết Diêu Thục Hồng đang tính toán cái gì. Chính là muốn gả cho Chiêm Tư Đình. Lúc này tự nhiên lòi đầu ra Tô Thanh Nguyệt. Ngắm đường Diêu Thục Hồng, chắc là cô ta đang nghẹn một cục tức trong lòng. Mấy chuyện này chúng ta đừng có buôn dưa lấy nữa. Tư Đình quý vợ anh ấy lắm. Nhìn cái bộ dạng đội vợ lên đầu kìa. Mấy đứa nhỏ nghịch ngợm theo ba mẹ đi chơi nhà hàng xóm. Vạn lần không ngờ con bé mới đến này lại chính là đứa đã tần tụi nó khóc cha gọi mẹ. Đúng là tiểu ma vương. Tô Đường đang ở trong sân xem kiến dọn tủ thì nghe thấy bên ngoài có tiếng động. Thấy Tô Phản Nghị dẫn theo 3 đứa trẻ đi tới. Hả? 3 đứa trẻ nghịch ngợm này chẳng phải vừa mới gặp sao? Mấy đứa nhỏ nhà họ Tô cũng nhìn thấy Tô Đường. Đây là anh Tô Thần, năm nay 10 tuổi. Anh Tô Nam, năm nay 8 tuổi. Còn có Tô Bắc này nữa. Tô Bắc, con làm cái gì mà cứ trốn sau lưng mẹ thế? Tô Bắc miễn cưỡng nấp sau lưng Trần Thục Trinh, nắm áo Trần Thục Trinh rồi lén nhìn Tô Đường. Chào anh Tô Thần, nhưng mà mắt anh Tô Thần sao lại thâm quầng như gấu trúc thế kia? Cái vẻ ngoan ngoãn này thật sự là tiểu ma đầu đã tẩn mình một trận sao? Lúc này Chiêm Tư Đình và Tô Thanh Nguyệt đi ra. Em gái, đây toàn là đồ nhà chị tự trồng cả. Em đừng có chê nhé. Trần Thục Trinh trong lòng có chút lo lắng. Lúc trước khi vợ của tham mưu trưởng Cố đến, chị ấy cũng muốn tạo quan hệ tốt, nhưng vợ tham mưu trưởng Cố lại tỏ thái độ, nói thẳng mấy thứ này là do phân bón tới da nên bẩn. Dù đạo lý thì đúng là như vậy, nhưng lời này nghe sao mà khó lọt tai quá. Chiêm Tư Đình trong lòng thắt lại, nghĩ thầm chắc Tô Thanh Nguyệt sẽ không thích mấy thứ này. Hơn nữa trên mép giỏ vẫn còn dính chút bùn đất. Chị dâu khách sáo quá, thế này em ngại chết mất. Cảm ơn chị dâu nhé, hi hi, để em xách cho, hơi nặng đấy. Được. Cháu tên là Tô Đường. Cậu giỏi giả vờ thật đấy, thì sao nào, còn muốn bị tần nữa hả? Người không phạm tôi không phạm người. Nếu cậu còn dám đến tìm phiền phức, tôi không ngại khiến cậu gặp thêm rắc rối đâu.
Ba anh em đồng loạt lùi lại một bước. Nhóm Tô Thần nói với Tô Phồn Nghĩa là đưa em gái ra ngoài chơi. Tô Phồn Nghĩa dặn đi dặn lại con trai không được bắt nạt Tô Đường. Chơi một lát rồi về nhé. Sẽ không sao đâu ạ. Các anh cũng sẽ bảo vệ tốt cho Đường Đường mà. Nhóm Tô Thần tìm thấy một bãi đất trống. Tô Đường đứng ở giữa bãi đất trống. Đối diện là nhóm của Tô Thần. Cầm đầu là Tô Thần, cậu ta đang hầm hầm tức giận. Quyết tâm phải rửa sạch nỗi nhục trước đó. Em đừng có mà hối hận đấy. Tô Nam và Tô Bắc cũng bị khí thế của anh trai mình làm cho hăng hái theo. Nắm chặt nắm đấm, giả vờ ra vẻ rất hung hăng dữ tợn. Các anh đừng có khóc nhè là được. Lên hết đi. Chu Hy đi ngang qua, thấy nhóm Tô Thần bị Tô Đường đánh cho ra nông nỗi này, lập tức đi báo cho Tô Phồn Nghĩa và Chiêm Tư Đình. Mọi người nghe xong vội vã chạy ngay về phía đó. Trước đây, mọi người đều quan tâm đến tôi vì tôi là con của liệt sĩ. Nhưng từ khi Tô Đường đến, cô ta đã cướp mất chú Chiêm vốn thuộc về tôi. Còn mẹ của Tô Đường nữa, chẳng phải là tiểu thư tư bản sao? Tại sao có thể gả cho chú Chiêm chứ? Mẹ của tôi rõ ràng hợp với chú Chiêm hơn. Nhưng khi đến hiện trường, trên bãi đất trống có mấy đứa trẻ nằm ngổn ngang. Đứa nào đứa nấy mặt mũi lấm lem, vẻ mặt mếu máo. Thấy bố mình vác gậy chạy đến, mấy đứa trẻ vội vàng chạy lại nấp sau lưng Tô Đường. Tô Đường cũng lấm lem, người đầy bùn đất. Ba, mẹ, chú Tô, thím Tô, sao mọi người lại đến đây? Đường Đường, rốt cuộc là có chuyện gì thế này? Ba anh em nhà họ Tô nhìn nhau ngơ ngác. Con và các anh chơi nghịch cát à? Sao mọi người lại đến đây? Đường Đường, con không bị thương chứ? Không sao ạ? Con thật sự không sao đâu. Con chỉ đang chơi nghịch cát cùng anh Tô Thần thôi. Các anh không bắt nạt con đâu, chỉ là quần áo bị bẩn thôi ạ. Hi hi ha ha, con đã nói là con không bắt nạt em gái mà. Chỉ cần tiểu ma đầu không bắt nạt bọn con là tốt rồi. Vậy ngày mai chúng ta lại chơi tiếp nhé. Em rất thích chơi với các anh. Ha ha, trên mặt Tô Đường nở một nụ cười rạng rỡ. Khỏi phải nói là cô bé đang vui thế nào. Rõ ràng là em đã tác động bọn anh Tô Thần mà. Tô Đường mới biết thì ra Chu Hy là người gọi người lớn đến. Việc mình bị ăn đòn tơi tả đã bị Chu Hy nhìn thấy hết. Tô Thần cảm thấy vô cùng mất mặt. Sau khi mấy người lớn rời đi, Tô Thần bảo Chu Hy đừng có nói chuyện này ra ngoài. Anh Tô Thần, anh bị nó tác động anh ra nông nỗi này, đúng là tiểu ma đầu. Em sẽ nói với chú Chiêm để vạch trần bộ mặt thật của nó. Không được nói với bất kỳ ai. Anh Tô Thần, hu hu, anh quát em. Chẳng phải anh nói sẽ bắt Tô Đường xin lỗi em sao? Chuyện đó không phải lỗi của Tô Đường.